húp nước rồi luôn. Đúng đó. Để nước nó không tẻ không gì hết. Không luôn ha. Mình ngâm đậu trước chứ. Mình ngâm đậu trước cho nó mềm mình nó nấu. Bỏ cái nước ngâm đó đi. Nước ngâm đi ha. Nước ngâm mình bỏ đi. Còn cái nước mình nấu không có bỏ, tại mình nấu nó ra rồi mà bỏ gì. Ta lấy cái nước đó mà cái ông đó làm nó Mình đi nó tức rồi đúng. Nó khó đi. Vì 4 trái cà bắp. Vì là cái này dễ phải không? thôi ông nậu rồi, tôi ăn biết bao nhiêu hết quá. Bây giờ thầy đã không Ăn thì nào ngay nó mát ngủ được. mặt này nha. Cho chai với đầu bắp chị ăn đi nó mát ngủ được lắm. Nó mỏi. Mà tôi thấy cũng nhất Giúp tôi suy giãn tĩnh mạch luôn cái nhạc. Xuống tôi nó đỡ, mỗi lần tôi nhức dữ lắm nha. Tôi năm nay là tính ra là cũng khoảng 10 năm, mười mấy năm rồi đó. Ta nói nó sắp trơn là tay mình mấy nhức trơn bây giờ. Mới đầu nó ít anh. Chỉ nó có bây giờ còn cái nó khoảng chừng mới đầu á tôi bị cái cả năm sau nó mới bị lại lần nữa, cái từ từ nó ngắn lại còn 6 7 tháng, 5 3 tháng tôi biết cái độ mà 3 ngày bỏ thuốc nó tới rồi. Vì là bỏ bác sĩ 3 ngày là tới liền. Vì là giúp tới luôn. Tới giờ luôn đó. Là 10 năm rồi anh. Mà gần đây là khoảng 3 năm nay là nó nhiều thôi. Ngày trước nó cũng còn đi bán vé số rồi luôn. Giờ còn đi bán không? Đi bán gì nổi chị? Đi tới đi lui trong nhà vòng sớm lên chừng 50 70 thước 100 thước đã vỏ mỏi rồi. Nói đau rồi. Gì đau không con? Vô nằm chút cái bắt đầu nó khỏe lại cái đi nữa. Có tí nào đau không? Không. Không có tí nào đau. Cái giò thôi. Có cười đó nha. Chị không có tí nào đau nhưng mà cười. Bẻ qua gì đau không? Không có đau. Bẻ là gì đau không? Không luôn. Ok. Lúc sau này tiền đủ tôi không có đi hết tiền đâu có làm gì ra tiền đâu đi. Chị định viết hết tiền hả? Đi Cần Thơ rồi đi trên An Giang rồi đi ô tùm lum hết. Mỗi lần đi dưới ông Năm nó dưới với Tâm nó dưới. Đi lên Tân Phú rồi Châu Phú rồi xuống cái xe đét ô. Tháng trước tôi đi. Chắc ăn luôn. Cỡ còn 6-7 tháng gì trước tôi đi lần đầu tiên. Tôi nói tôi có tiền là tôi đi để mẹ đó. Qua tháng sau rồi ha. Mình đi không hết này cũng hết kia. Tôi ngồi xe đẩy tôi đẩy 2 giò vậy mà bền đẩy em ra nó kêu là la được tôi mình đẩy vô quá trời người ta càng ngày càng tử khứ ha. Chị đừng nói đâu, bệnh viện mình đây nè.